thiện và ác. Thiện ác là thế nào? Thiện là lành, ác là dữ. Chiếu theo luật công bình thiên liêng của tạo hóa, thì lành thưởng giữ ranh, lành sư giữ đọa, tùng thiện như đăng, tùng ác như băng. Làm theo việc lành thì thuộc thanh khí nhẹ nhàng tất nhiên thăng phù siêu thoát. Còn làm theo điều dữ thì thuộc về ác khí trọng trược, là phải hạ giáng trầm luân. Cũng như thế gian hiện hữu, người lành thì được thông thả tự do, kẻ dữ phải chịu lao tù khổ sở. Thiện hữu thiện báo, ác hữu ác báo, lành có lành trả, dữ có dữ trả, thiện ác nhược vô báo, càng khôn tất hữu tư. Nếu làm lành mà không được hưởng phước, còn làm dữ mà chẳng có tai họa, thì trời đất ác có tư vị hay sao? Không, trời đất chẳng bao giờ mà tư vị ai tất cả. Bởi có câu, thiên địa chí công, thần minh ám sát, bất vị tế hưởng nhi giáng phước, bất vị thất lễ nhi giáng họa. Nghĩa là, trời đất công bình có các đấng thần minh soi xét, chẳng phải vì sự cúng tế cầu khẩn mà ban phước, cũng chẳng vì thiếu lễ vật cúng kiến mà xuống cho tai họa. Chỉ có làm lành hay làm dữ mà định phần phước cùng họa, báo ứng phân minh. Đức Thái Thượng nói, thiện ác chi báo như ảnh tùy hình, lành dữ đều có trả cũng như bóng theo hình. Xem về mặt hình thức hữu vi, thì những hạng làm lành thấy chân chất nhu nhược, không bằng cái thể tướng của kẻ làm dữ. Bởi kẻ dữ thì có oai thế hùng cường mạnh bạo, ai xem thấy cũng đều kinh khủng, mà kết cuộc người làm lành vẫn được trường tồn, còn kẻ làm dữ thì tự nhiên tiêu diệt. Có câu, hành thiện chi nhân như xuân viên chi thảo, bất kiến kỳ trưởng nhật hữu sở tăng, hành ác chi nhân như ma đao chi thạch, bất kiến kỳ tổn nhật hữu sở khuy. Nghĩa là những người làm lành như cây cỏ mùa xuân, tuy là khô khan, còi cọc chẳng thấy lớn, mà đến lúc mưa dào, thì phát triển thạnh mậu, nhanh lá tươi tốt sum xê. Còn những hạng người làm dữ, thì xem sắc sảo cũng như lưỡi dao bén mài trên đá, tuy là chẳng thấy hao mòn, mà tự nhiên nó cùng tận. Chẳng khác cái lưỡi với răng, cái lưỡi tuy mềm, mà còn mãi mãi, cái răng rất cứng, mà kết cuộc, thì nó gãy hết không còn. Chiếu theo nho giáo của Đức Khổng Tử lưu truyền, thì mỗi bộ sách đều có dạy việc thiện và ác, nhưng có chỗ thì nói sự báo ứng thẩm túc, về mặt hình thức, còn có chỗ thì nói quả báo bí ẩn vô vi. Có câu, sở dĩ nhân tâm khởi ư thiện, thiện tuy vị vi nhi kiết thần dĩ tùy chi, hoặc tâm khởi ư ác, ác tuy vị vi nhi hung thần dĩ tùy chi, nghĩa là, lòng người muốn làm việc lành tuy là việc lành chưa làm, mà đã có vị kiết thần chứng minh rồi đó, hoặc lòng người móng khởi làm việc dữ, mà việc dữ ấy chưa làm, thì đã có vị hung thần chép biên rồi đó. Lại có câu, nhất nhật hành thiện, phước tuy vị chí họa tự viễn hỷ, nhất nhật hành ác, họa tuy vị chí phước tự viễn hỷ. Một ngày làm lành phước tuy chưa đến, mà tai họa đã lánh xa. Một ngày làm dữ họa tai tuy chưa đến, mà phước đã lánh xa. Hai bài sách trên đây là nói sự báo ứng về cơ mầu nhiệm, mặc dầu con người tin hay là không, đến khi kết cuộc, thì sở hành thiện ác đều thấy rõ. Sự lành thưởng giữ răng của nhân loại trên mặt địa cầu này ví như trong gia đình có đặc quyền của một ông cha cai quản, khi mà ông cha nhất định sẽ giao gia nghiệp cho con gìn giữ, thì tự nhiên ông chọn lựa trong bầy con, người nào trọn tâm hiếu nghĩa với cha mẹ, hòa thuận với anh em, biết lo bồi bổ mọi sự trong gia đình, tánh tình hiền lương đạo đức, thì ông cha mới giao sự sản đất vườn cho người ấy bảo hộ, chớ không bao giờ cha lại giao gia nghiệp, chìa khóa tủ, bằng khoáng đất cho một đứa con bất hiếu ngỗ nghịch bạo tàn. Ấy là lẽ cố nhiên trong gia đình như thế. Đức Chí Tôn là cha cả, có quyền năng chưởng quản toàn thể nhân loại trên mặt địa cầu này, thì ông cha thiên liêng muốn giao đại nghiệp trong thế giới cho một sắc dân nào cầm quyền thống nhất về mặt vật chất hay là tinh thần, thì đại từ phụ cũng chọn lựa một dân tộc nào, có trọn tâm hiếu hạnh, biết tôn trọng thành kính đấng cha lành, và có lòng đạo đức nghĩa nhân, biết giữ luật pháp công bình chánh trực, thì Đức Chí Tôn mới giao phó cả đại nghiệp trong vũ trụ này, cho dân tộc ấy giữ gìn cai quản,
chẳng khi nào Đức Chí Tôn lấy giao sản nghiệp vĩ đại trong hoàn cầu cho một sắc dân bất nghĩa vô nhân bạo tàn hung ác, mà được cầm quyền bá chủ. Trái lại dân tộc ấy, đã không đặng hưởng hồng ân của đấng cha lành ban cho, mà còn phải chịu luật thiên điều trừng trị, ấy là lẽ công bình của Đức Chí Tôn, lành thưởng giữ răng hai đường đặc biệt. Thì, Đức Chí Tôn, thiện ác đáo đầu đã biết chưa? Hiểu rồi cái ác cũng nên chừa. Theo làm chất may bồi đắp, thì sẽ trở về chỗ vị xưa.